Ôi Trúc Lam ơi, có nhà đầy bố lâu không? Thằng có mệt không? Cho em chó à? Đây, ơi ơi, hôm nay bố chặt tre. Chặt tre làm chuồng dê nhá. Làm cho dê cái sàn nhá, có trời sắp mưa rồi. Làm ở nhà ngoan nhá, giỏi lắm nhỉ. Ôi trời, rồi cuối này mới làm yên tâm hẳn lên nhỉ. Giỏi quá, ngoan lắm nha. Ơi ở nhà đợi bố nhá. Yêu lắm nhỉ. Con đói chưa? Để bố đưa nước pha sữa cho con nhá. Uống nước pha sữa để chúng làm măm măm nhá. Chúng làm giỏi lắm thôi nhỉ. Đây em chó lên nhá. Đây là. Ôi hết pin rồi. Không cần hết pin rồi, không cần pin đâu nhỉ. Mình chơi này thôi nhỉ. Đấy. Yêu thế chúng làm ngoan nhỉ. Đấy còn đây nhá, bố pha sữa cho con nhá. Đây rồi. Chúng Lam ơi, bố pha sữa xong rồi. Ngoan nhỉ. Muội đã nha con, muội xong ăn sữa nhá. Ngoan con về đây nhá. Ô bên nào. Iya quá, sữa quá đi. Ôi, con nhà ngoan thế nhỉ, không không nhẹ đâu phải không? Cần đó chị. Em sữa cho nhá. Ngồi đấy con ạ. Đi ăn sữa nhé. Con đói rồi phải không? Yêu lắm nhỉ. Đây, ui dồi, nằm ở đây nhá, nằm đây ăn cho thoải mái nha. Ôi giỏi quá nhỉ. Hoan hô tức là. Đâu để bố đo cái này vào nha. Ui, không bị ăn sữa nha. Chục làm thật là ngon nha. Đây là việc lắm cho làm ạ. Làm chuồng cho con dê để mình đỡ mưa nó có chỗ ăn cỏ nhỉ, không có là mưa là không đi thả được đấy nhỉ. Đúng rồi. Đây sữa của Trúc Lam đây rồi, mắm mắm nào nguội rồi. Năm thôi. Giỏi quá rồi, giỏi quá. Đúng rồi, Trúc Lam ngoan, giỏi quá. Cố gắng lên nhá, hai bố con mình cùng cố gắng nhé. Đúng rồi, cố gắng để phát triển trang trại nhé. Mùa mưa là dê ướt hết nhỉ, dê ướt là không được cỏ đâu. Đêm nào bố mua cái bình sữa khác cho nhé, bình sữa có tai cầm nhé. Chú Lam lớn rồi nhỉ, khác cầm được rồi. Cố lên con. Rồi thì được 5-6 tháng là mình ăn bột nhỉ, Chú Lam nhỉ. Ăn bột thì mình lớn được nhỉ. Con lớn nên là bố pha bột cho con nhỉ, bố quấy bột cho con nhỉ. Rồi. Con lời bố nhé, để cho ngủ nhé, có chuyện anh cho ngủ nhé, cho nhau nhé. Ngủ đâu, được lại được.
เ
Ở đây. Ở đây đi. Trúc Long ơi, con chơi ở đấy à? Ôi, nó mệt không? À, ôm một cái nào. Ôi, Trúc Long của bố ơi, đẹp quá nhỉ. Ơi, nếu này bố làm chuồng dê con ạ. Làm xong rồi. Làm cái sàn cho con dê ấy. Để lúc mưa đấy ăn cỏ, cho ăn cỏ ấy. Nha. Ừ, ăn ngoan chứ. Ừ, đấy, chúng ta con ở nhà phải không? Ừ. Có thích làm thịt cuối không? Làm thịt cuối xong rồi nằm ở giường nữa nhỉ? Đúng rồi. Giờ con đói chưa? Hả? Ừ, ngoan lắm nhỉ. Thường thế nhỉ. Về nhà một mình mà ngoan thế chứ. Ừ. Mình đi xem con dê nhá. Đi xem con dê mẹ và dê con nhá. Ừ. Đi nhỉ. Trời nó không nắng đâu nhỉ. Một con đứa con nó sẽ nắng một tí nhá. Tôi xem dê luôn nhỉ. Ừ, đi thôi. Ta xem dê thôi. Đấy. Các bạn thấy chưa? Có xong chuồng dê rồi. Đấy. Dê này. Dê con thì dê mẹ đấy. Thấy chưa? Đấy, cái con ăn no rồi. Cái như ăn no rồi. Đấy, đấy không? Đẹp không? Con ơi! Con dê ơi! Đẹp này con nhỉ? Con thích con dê không? Đó, con dê ăn cỏ đó. Đấy. Rồi có chỗ chuồng để nó đỡ bị nắng mưa rồi. Làm thích không? Tiền quá nhỉ. Làm thích con bé sao? Đây là chỗ rồi kìa. Yêu nhỉ, Lam nhỉ, yêu nhỉ. Các bạn khỏi nhá, nghỉ ngơi nhá. Lam nghỉ về thôi. Về thôi. Bye gì nhá. Nước sôi rồi. Thôi để bố pha sữa Trúc Lam nhé. Để bố muộn đi pha sữa Trúc Lam nhỉ. Nước sôi rồi. Đi vào nhà nhé. Nhà để bố pha sữa cho con nhé. Con ngồi chơi trong nhà nhé. Đây. Con ngồi trên ghế đợi bố nhá. Ui, hôm nay thoải mái hơn nhỉ. Giỏi quá. Hai nơi giỏi quá nào. Hoan hô, hoan hô. Hoan hô, hoan hô. À, hoan hô, hoan hô. Nhiều quá nhỉ. Đấy, đây nhá. Rồi, con đây đợi bố nhá. Con sữa cho con đói rồi nhỉ. Hoan hô, hoan hô, hoan hô Trúc Lam. Nhiều lắm nhỉ. Đi pha sữa nhá, ở nước sôi rồi. Ngon lắm rồi nhỉ. Con này là ngon lắm. Thế đây bố nhá.
con sữa không rồi, có định mở đâu không? Để đây nhé. Rồi, uống sữa thôi. Đói chưa? Đói chưa? Đâu? Ôi, măm nào, măm sữa nào. Rồi, ngon lắm. Ngon lắm. Nghe chưa nhỉ? Cả một bộ ngon cái nhỉ? Nhiều nhá, một cái lớn nhá. Cố gắng lên. Đây, anh gọi cần cả bình mà chứ nhỉ? Rồi sữa là còn khi nó thế này kìa. Đừng nó căng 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 này. Rồi cho hết rồi. Mà,